Hello các bạn, mình là Otaku dài mét 2 đây. Hôm nay mình sẽ đưa đến cho các bạn bộ anime hành trình của Eyeliner. Ấn tượng bởi một quyển sách, tôi quyết tâm đi vòng quanh thế giới. Từ nhỏ, Eyeliner đã rất thích đọc sách, trong số đó, những chuyến phiêu lưu của Nike là quyển mà cô thích nhất. Quyển sách là nhật ký của phù thủy Nike trong chuyến du ngoạn vòng quanh thế giới. Vì thế cô quyết tâm trở thành phù thủy để đi vòng quanh thế giới giống Nike. Ngày qua ngày, từ mùa hạ đến mùa thu rồi lại mùa đông, nhiều năm trôi qua, Eyeliner đều vùi đầu vào học tập và rồi tại đất nước Roberta thanh bình, một cô gái 14 tuổi đã đậu kỳ thi phép thuật, và trở thành phù thủy tập sự trẻ nhất trong lịch sử, đó chính là Eyeliner. Cả gia đình đã tổ chức 2 bữa ăn thịnh soạn để chúc mừng Eyeliner. Để phù thủy tập sự trở thành phù thủy, thì phải làm đệ tử của một phù thủy khác và phải được phù thủy ấy công nhận. Phù thủy đến gõ cửa nhà một phù thủy, thế nhưng sau khi nghe cô bé nói mình vừa tốt nghiệp phù thủy, thì cô đã đóng sập cửa lại. Đến nhà phù thủy khác thì không khá hơn là bao, liên tục bị từ chối. Eyeliner trở về nhà, ngay khi nghe bố mẹ nói ở trong rừng có một phù thủy kỳ lạ sinh sống, họ gọi cô ấy là phù thủy ánh sao. Eyeliner đã lên đường tìm đến phù thủy ánh sao ấy. Đến nơi khi thấy phù thủy ánh sao đang chơi đùa cùng mấy chú chim, Eyeliner chỉ biết thốt lên: ảo thật đấy! Bất ngờ vì phù thủy ánh sao biết rõ về mình, Eyeliner nghĩ cô cũng giống như những phù thủy khác, định cuốn gói về thì bỗng nhiên phù thủy ánh sao lại chấp nhận cô làm đệ tử. Đó là cuộc gặp gỡ đầu tiên của Eyeliner và phù thủy ánh sao Frank. Thế nhưng dù bao nhiêu ngày trôi qua, Frank chưa dạy cho Eyeliner một cái gì cả, thay vào đó, Eyeliner phải sống như một ô xin, nào là nấu cơm, mua đồ, bắt nhện, bóp vai cho Frank. Thấm thoát đã 1 tháng trôi qua, Eyeliner hỏi cô về việc dạy phép, thế nhưng đáp lại là Frank không có gì để dạy cả. Thất vọng, thì đột nhiên Frank bảo hôm nay sẽ có bài kiểm tra. Đến con suối, bài kiểm tra của Eyeliner là đấu tay đôi với Frank. Đó là một trận đấu không cân sức và rồi kết quả thì ai cũng biết, Eyeliner đã thua một cách thảm bại. Hay ra thần đông gì mà yếu thế vậy hả? Nghe được câu nói đó, Eyeliner bật khóc, khóc để quên đi đau đớn, khóc để quên đi những đắng cay mà mình phải chịu. Một cái ôm đến từ sự chân tình, Eyeliner đã nói hết tiếng lòng mà cô ấp ủ bấy lâu nay. Frank đã nhìn thấy tấm lòng của Eyeliner, cô đã nói ra sự thật. Cô làm thế vì được ba mẹ Eyeliner nhờ làm cho Eyeliner nếm mùi thất bại bằng một chút cái gọi là tấm lòng. Từ ngày đó buổi huấn luyện của Eyeliner đã thực sự bắt đầu. Chuỗi ngày huấn luyện cùng Frank dù có gặp nhiều trắc trở, nhưng đối với Eyeliner nó thật ý nghĩa và thật vui. Chuyện gì đến thì cũng sẽ đến. Sau nhiều lần thất bại, Eyeliner đã thắng được Frank. Buổi huấn luyện kết thúc, Eyeliner đã được phù thủy ánh sao công nhận là phù thủy chính thức. Biệt hiệu của Eyeliner sẽ là phù thủy cho tàn, vì tóc của Eyeliner màu cho nên được gọi như thế. Nhân tiện nguồn gốc cái tên gọi phù thủy ánh sao của Frank là bởi cô thấy ngầu nên đặt nhá. Thực ra Frank là phù thủy giỏi nhất ở đất nước nọ, cô đến đây để gặp một người mà người đó là ai thì anh em cũng biết rồi đó. Eyeliner đã trở thành phù thủy nên cô đã xin phép bố mẹ mình đi du ngoạn, tuy nhiên cô phải hứa với mẹ 3 điều. Thứ nhất, khi gặp nguy hiểm thì bỏ chạy. Thứ hai, không được nghĩ mình là người đặc biệt. Thứ ba, thỉnh thoảng về thăm ba mẹ. Thế giới này có rất nhiều pháp sư, họ được chia làm 3 lớp. Lớp đầu chỉ dùng được vài phép cơ bản rồi đến phù thủy tập sự, đứng đầu được gọi là phù thủy. Có thể nói Eyeliner top 1 server rồi. Eyeliner đã đặt chân đến vương quốc pháp thuật, một đất nước chỉ có pháp sư mới được vào. Trên đường đi tìm nhà trọ, một cô bé đã va vào khiến em nó bị thương, em nó và chỗ mái ngói bị võ đã được Eyeliner dùng phép đảo ngược thời gian làm nó trở về ban đầu. Sau 7749 lần thuê trọ bị từ chối thì Eyeliner đã tìm đến quán trọ em nó, sự bị trả thù em nó rên như chưa bao giờ được rên. Khi biết chuyện Saza muốn làm việc gì đó để trả ơn trước thời cơ đó, Eyeliner bảo giảm 99% tiền cho nha em. Không để ý, Eyeliner đã làm mất phù hiệu của mình. Cô tìm cả đêm nhưng không thấy, đành về tắm cho ngon cái người. Vừa bước ra khỏi phòng tắm, Saza đã đến xin cô dạy phép cho cô, để thi đỗ phù thủy tập sự. Thấy được tấm lòng của Saza, Eyeliner đã không từ chối. Saza, sau một cô em gái, cả hai đến từ đất nước phía đông đến đây để trở thành phù thủy tập sự. Cả hai làm thêm ở nhà trọ vì phải thì lại nhiều lần, con em đã đỗ cách đây không lâu khiến Saza nôn nóng vượt mặt em mình nên mới nghĩ đến cách này. 1 tuần nữa là đến kỳ thi. Để lính mới thành phù thủy tập sự thì đầu tiên phải vượt qua bài thi viết, đối với Eyeliner 1 đêm là đủ. Kỳ thi thứ hai là kỳ thi phép thuật. Phải liên tục cưỡi trỗi và tấn công thí sinh khác, người duy nhất còn trụ sẽ đỗ. Bài học đầu tiên của Saza là thành thục việc cưỡi trỗi, thứ hai là sử dụng phong thuật. Cứ thế nhiều ngày trôi qua, Eyeliner vừa dạy cho Saza vừa tìm huy hiệu của mình. Bằng một chút gọi là tấm lòng, Eyeliner đã được bà cô chỉ chỗ cảo huy hiệu. Tối đó, trong lúc cả hai nắm với nhau, Eyeliner hóa Conan bằng nghiệp vụ của mình.
Eleanor đã suy đoán ra Saja là kẻ đã lấy huy hiệu. Chỉ vì qua cô đơn, sợ hãi Saja đã nghĩ đến hạ sách đó. Biết chuyện Eleanor đã an ủi các kiểu. Cả hai đã ở bên nhau trong đêm cuối, Eleanor đã an ủi, dạy bảo Saja nhiều điều. Đã 6 tháng trôi qua kể từ sau đêm đó, Eleanor đang ở một đất nước khá xa đất nước của phù thủy. Saja cũng đã đỗ kỳ thi không lâu sau đó. Cảm thán trước vẻ đẹp của vườn hoa, Eleanor đã gặp một cô gái với mái tóc đỏ. Cô nhờ Eleanor tặng bó hoa này cho một người nào đó bất kỳ ở đất nước tiếp theo trong hành trình của Eleanor, để họ đến chiêm ngưỡng cánh đồng này. Marketing đấy các ông ạ. Đến cổng thành cô bị một anh lính chặn lại, trong lúc rằng có bó hoa thì một ông lính gác cổng khác đến giải vây. Họ không cho phép Eleanor mang nó vào thành bởi vì nó có độc. Phù thủy thì không sao, còn những người thường sẽ bị điên loạn nếu hít phải nó. Những người bị bông hoa mềm hoặc sẽ như côn trùng bị mật hoa quyến rũ, chúng dẫn họ đến nơi chúng mọc và biến họ thành nguồn dinh dưỡng của chúng. Eleanor đã nhớ lại trong quyển sách Những cuộc phiêu lưu của Nike, có viết câu chuyện về một loài hoa kỳ lạ. Vốn dĩ thực vật hấp thụ ánh sáng mặt trời tạo ra ma lực, nhưng bất ngờ có loài đột biến nó bắt đầu hấp thụ ma lực trở lên có linh hồn, và hung hãn. Hôm sau trước khi đến đất nước kế tiếp, Eleanor đã quay lại vườn hoa đó, gặp lại cậu lính hôm qua, toàn thân bị chất màu xanh bao quanh, rồi từ từ hòa vào cùng cô em gái đã biến thành hoa ở đó. Trên đường đi Eleanor đã gặp cậu bé đang đi tìm hạnh phúc, thứ bên trong chiếc bình. Cậu biến khoảnh khắc hạnh phúc của con người, và ma thú thành ma lực rồi gom vào chiếc bình. Đây là báu vật mà em nó đã cất công chuẩn bị cho cờ rút nhân ngày 30 tháng 4, giải phóng hoàn toàn miền Nam. Ngạc nhiên vì nó giống một cuốn sách Eleanor từng đọc, người vợ bị bệnh không thể ra khỏi nhà, nên người chồng đã đi vòng quanh thế giới thâu tóm những phong cảnh đẹp để mang về, cho vợ xem. Eleanor đã được em nó dẫn về nhà mình, hay còn gọi là nhà trưởng làng. Cờ rút của cậu bé kia là Nino, trông có phần khá giống người em của Saja. Sau bữa ăn Eleanor đã được trưởng làng kể Nino là nô lệ. Ông bị vợ bỏ, không ai lo việc nhà. Trong lúc đi công tác ở phương Đông, ông đã tìm thấy Nino. Tuy giá hơi chát nhưng Nino biết làm việc nhà đã thế lại còn ngon, nên không do dự mà chốt đơn. Cậu bé tuy biết chuyện này nhưng không hề coi Nino là nô lệ. Giật mình, Nino làm rơi ấm nước, trưởng làng thấy thế đã khen cô vài câu, cậu bé thấy thế ra ngăn nhưng không thành. Còn Eleanor đã dùng phép quay ngược thời gian làm nó trở về như ban đầu. Một lúc sau đó Nino đã được cậu tặng chiếc bình hạnh phúc. Mở ra, ánh sáng cầu vòng bao trùm căn nhà, những ký ức xưa ùa về. Nhân cơ hội đó cậu đã tỏ tình và ôm cô một cách không thể nào thắm thiết hơn. Vào lúc đó Eleanor đã nhớ ra cái kết của câu chuyện ngày xưa. Những phong cảnh mà người chồng mang về càng làm cô vợ ốm yếu cẩu mình ngày càng tuyệt vọng hơn, và rồi người vợ đó đã. Bài học rút ra là những điều mình nghĩ là tốt cho người khác không phải lúc nào cũng đúng. Có một câu chuyện tình, công chúa của đất nước nọ đã yêu anh đầu bếp và rồi công chúa đã mang thai. Đến một đất nước bị bao trùm bởi tuyết, khung cảnh hoang tàn như vừa xảy ra chiến tranh. Thời tiết khắc nghiệt, Eleanor đã đi vào một biệt phủ. Tuy hơi áy náy nhưng dòng đời đưa đẩy nên Eleanor đã phá cửa. Bên trong có vẻ sạch sẽ, ngắm nghía bức tranh của ai đó, Eleanor đã gặp Minerals. Cả hai đã giới thiệu về nhau. Về cảnh hoang tàn này của tòa thành, Minerals cũng không biết, khi cô tỉnh lại thì đã ở đây rồi. Có thể coi như Minerals đã mất trí nhớ. Nhờ bức thư kia, Eleanor nhận ra Minerals là công chúa, nó chỉ dẫn cô nhìn ra ngoài cửa sổ. Eleanor đã nhìn thấy con quái vật hủy diệt đất nước này và là nguyên nhân khiến công chúa mất ý thức, tên của nó là Javier. Khi mặt trời lặn, nó sẽ hủy diệt đất nước cho đến khi mặt trời mọc. Mục đích của Javier là hủy diệt toàn bộ người dân đất nước này, người cuối cùng nó nhắm đến là công chúa Minerals. Thắc mắc sao Minerals không tele sang đất nước khác, thì Eleanor đã được công chúa lý giải, tòa lâu đài này là an toàn tuyệt đối và nó nhắm vào công chúa, nếu cô tele đi nơi khác thì nó cũng đi theo. Trong bức thư có một thỉnh cầu, nhờ công chúa cũng là phù thủy như Eleanor tiêu diệt Javier. Đã 7 ngày từ khi công chúa nhìn thấy quái vật Javier, và cô định ngày mai sẽ diệt nó. Còn Eleanor sẽ giúp cô một việc cực kỳ to lớn là núp ở sau cổ vũ cho công chúa. Eleanor được tá túc qua đêm, và bữa sáng hôm sau lại còn được đích thân công chúa nấu bữa sáng cho. Đổi lại Eleanor đã được nhờ làm hố, để dụ con Javier đến đó, và tấn công bằng phép khi nó không cử động được nữa. Đúng như dự đoán, quái vật Javier đã đuổi theo công chúa Minerals, và rơi vào cái bẫy trước đó. Công chúa xả skill liên tục vào nó, càng đánh ký ức lại ùa về, công chúa đã nhớ ra tất cả. Quái vật Javier chỉ còn một chút hơi tàn. Công chúa Minerals đã gọi nó là cha, và tung đòn kết liễu nó. Chứng kiến chuyện này, Eleanor đã nhớ tiếp câu chuyện cổ tích, công chúa thưa với cha là đức vua rằng cô đã mang thai với đầu bếp. Nhưng để đáp lại, đức vua đã tử hình anh đầu bếp,
Công chúa đã chứng kiến toàn bộ cảnh đó. Vì thế cô đã thề giết hết tất cả. Đầu tiên để biến nơi này thành an toàn cô dựng kết giới, mà chỉ có phù thủy mới được đi qua, sau đó tự viết thư cho mình, và ếm lời nguyền biến cha thành quái vật, bù lại cô đã mất hết ký ức. Cha cô đã hủy diệt đất nước và thần dân của ông. Trong lúc đi dạo Eleanor đã thấy được cuốn sách Những chuyến phiêu lưu của Frank. Không chỉ tên giống mà người cũng không khác gì Eleanor. Vừa ngắm quyển sách Eleanor vừa nhớ về đất nước mà cô đã dừng chân nửa năm trước, tên là Vương quốc Celestria, quý sở tộc. Đến ngôi trường hoàng gia, định vào xem nhưng cô bị ngăn lại bởi người dân vì ngôi trường không cho phép người ngoài vào. Đang đi kiếm nhà trọ thì hai học sinh ở trường hoàng gia vừa nãy. Hai đứa muốn cô đi theo mà không hề thắc mắc. Đường đường là thủ khoa mà hai em nó đòi lừa, đúng là ngu dốt. Định rời khỏi nhưng bị bao vây bởi một đám học sinh. Không nói thì mọi người cũng biết mấy đứa này tuổi gì bắt Eleanor nhá. Đến chiều rồi mà có cái chuyện bắt người cũng không xong nên cô giáo của họ đành xuất hiện. Không ai khác đó là Frank. Vì biết Eleanor đang ở trong thành phố nên Frank đã tạo ra buổi học ngoại khóa này, vừa để tình Eleanor vừa huấn luyện học sinh, đúng là y vô cực mà. Cả hai đã tâm sự kín về chuyến du ngoạn và sách. Frank tiết lộ cô cũng ngưỡng mộ chuyện những cuộc phiêu lưu của Nike, và cô cũng từng viết câu chuyện khi đi du ngoạn. Khi đến đất nước nọ cô bán mất cái túi có chứa bản thảo. Và bằng cách thần kỳ nào đấy chiếc túi đó đã trở thành túi lữ hành huyền thoại. Ảo thật đấy. Dù là một món đồ cô săn sale được, còn bản thảo thì ai cũng biết rồi đó ha. Sáng hôm sau Eleanor đã được làm giảng viên tạm thời tại trường. Cô đã được trả lời vô số câu hỏi của học sinh, tiêu biểu là em có người yêu chưa? Frank và Eleanor cùng nhau hướng dẫn các học viên khác. Cả hai đã có một buổi dạy tràn đầy niềm vui, tiếng cười. Sáng hôm sau định chuồn, thì Eleanor đã được các học sinh và Frank tiễn bằng vô số cách hoa. Có một nữ phù thủy đang băng qua thảo nguyên, trông so vẻ phấn khích và vui vẻ về một thứ gì đó. Đất nước mà cô ấy ghé thăm sắp tới sẽ như thế nào? Những người mà cô ấy sắp gặp ra sao? Hẹn các bạn vào phần tiếp theo nhé!